Cái hàm răng của chúng ta thì có chỗ lồi và chỗ lõm. Thì khi mà đánh răng thì chúng ta sẽ thấy rằng những cái phần nào mà nó lồi lên ấy, thì rõ ràng là chúng ta sẽ đánh sẽ dễ hơn. Còn những phần nào mà lõm sâu ở bên trong thì rõ ràng là việc đánh răng nó sẽ khó hơn. Mà những người nào mà răng nó càng khớp khẩn thì cái việc đánh răng nó sẽ là càng khó bộ phận hơn. Thì những cái phần nào mà lồi phía bên ngoài này ấy, đấy người ta gọi là cái vùng đấy là vùng tự làm sạch. Thì chúng ta không cần đánh răng nó cũng tự làm sạch rồi. Bởi vì sao? Bởi vì cái hoạt động khi chúng ta nói, khi chúng ta nhai, khi chúng ta hoạt động thì cái môi, má và lưỡi nó sẽ chà lên trên cái hàm răng, và những cái phần nào mà nó nổi về phía bên ngoài thì nó sẽ được chà sát nhiều nhất. Và khi chà sát như vậy thì tự động những vùng đấy nó sẽ được làm sạch rồi mà chúng ta không cần phải đánh. Thì lâu nay chúng ta có thói quen đánh răng là gì? Chúng ta dùng bàn chải chúng ta đánh kéo theo chiều trước sau này. Và khi chúng ta kéo cái bàn chải theo chiều trước sau này, chúng ta nhìn từ cái phía mặt nhai của răng lên, chúng ta sẽ thấy rằng cái bàn chải nó sẽ chạy ở trên cái phần lồi của răng mà nó không đi vào phần lõm của răng. Thì như vậy nếu chúng ta đánh như này thì cái việc đánh những răng của chúng ta là bằng không, bởi vì chúng ta đang đánh trên cái vùng mà tự làm sạch. Mà cái vùng mà không tự làm sạch được đấy là vùng kẽ giữa các răng. Chúng ta nhìn thấy kẽ giữa các răng, và kẽ răng và lợi thì chúng ta lại không đánh. Thì việc đánh răng đúng cách là như nào? Đấy là chúng ta đánh vào những cái vùng mà không tự làm sạch được. Thì để làm được cái điều đấy thì chúng ta cần phải nghiêng cái bàn chải như thế nào đấy để cái lông bàn chải nó chui vào kẽ, được kẽ giữa răng và lợi và kẽ giữa các răng. Và để làm được điều đấy thì chúng ta nghiêng cái bàn chải một góc 45 độ so với cái trục của cái thân răng, và chúng ta rung nhẹ. Nếu chúng ta nhìn từ phía mặt răng chúng ta nhìn lên thì khi chúng ta rung như này, chúng ta thấy là lông bàn chải nó chui vào trong kẽ của các răng, đúng không ạ? Và chúng ta rung nhẹ. Chúng ta rung nhẹ thôi chứ không phải chúng ta kéo, đúng không ạ? Bởi vì nếu mà nhiều người cứ kéo như này thì nó cũng không có tác dụng. Chúng ta chỉ rung nhẹ để cho cái lông bàn chải nó chui sâu vào bên trong. Một chỗ này chúng ta rung vòng quanh khoảng 20 lần, rung nhẹ 1, 2, 3, 4, 20 lần thì chúng ta phẩy xuống thì để lấy sạch cái thức ăn nó bám ở bên trên, và sau đấy chúng ta lại di chuyển về phía trước, chúng ta lại rung nhẹ như vậy và chúng ta lại phẩy xuống. Cứ như vậy thì chúng ta đánh từ bên này qua bên này, sau đấy chúng ta đánh vào mặt trong cũng tương tự, chúng ta cũng rung nhẹ và chúng ta phẩy xuống. Chúng ta đánh từ bên trái qua bên phải. Đó. Ở mặt trên này người ta gọi là mặt nhai thì chúng ta có thể kéo như này được, chúng ta đánh như này được. Đó. Còn mặt ngoài và mặt trong thì chúng ta sẽ phải để nghiêng bàn chải và chúng ta rung. Đối với hàm dưới thì cũng tương tự như vậy, đối với hàm dưới chúng ta cũng rung, nhưng mà cái lông bàn chải thay vì xoay lên trên về hướng lợi thì bên dưới nó cũng phải xoay về phía bên dưới để cái lông bàn chải hướng về phía bên lợi, đúng không ạ? Và chúng ta cũng rung như này và chúng ta phải lên, chúng ta đánh từ trái qua bên phải, tiếp tục từ mặt trong chúng ta đánh từ phải qua bên trái, và sau cuối cùng chúng ta kết thúc ở trên mặt nhai của răng. Thì như vậy việc đánh răng của chúng ta phải đảm bảo đánh hết toàn bộ hàm răng theo tất cả các chiều, và nó phải đi sâu vào kẽ cái vùng mà không tự làm sạch được, thay vì việc mà chúng ta cái thói quen chúng ta là đánh răng theo kiểu như này.